Rồi nay em lên cho anh em hai cái đầu máy cắt cỏ anh em, Kawasaki TG24 nha. TG24 đó, hình thức nó về anh em, bán cặp anh em, cặp nữa mình có sơ cua đồ mình mốt mình có hư đồ mình thay qua thay lại. Nó cái đầu này nó thiếu áo bô ở đồ này anh em, nứt bình xăng lớn nữa nè. Rồi bán rẻ cho anh em luôn. Về mình lấy đồ mình sơ cua để dành xài. Đó, TG24 nha. Màu xăng nổi chưa dọn chưa rửa gì hết nha anh em. Về phải xúc rửa bình xăng đồ mới chạy à. Nó lên chế ngang á ngang anh em, chế ngang chạy ngon lắm. Cái này mình phải xúc rửa. Đó, TG24 đó, hình thức nó vậy nha anh em. 700.000 nha anh em, 700.000 không bao ship bao gì hết nha. 700 chuyển khoản đủ em gửi hàng. Đó, về chế cháo giờ có cỏ chạy xuồng chạy ghe chạy gì xịt thuốc gì cũng được hết nha anh em. Sơn này chưa có gì hết nha, sơn này còn ngon nè, sơn này nứt nè, nắp ấy riêng hết nha, cái gì cũng riêng hết á, không có lai cái gì ạ. Màu sơn nổ à, đây nè. Đó, vậy đó, chứ nó chưa có nổ ngon. Rồi, anh em nào cần thì liên hệ em. Đó, hai con vậy nè, cặp vậy nè, 700 chuyển khoản đủ em gửi hàng, không cọc kẹt gì hết, có mấy trăm ngàn. Rồi, tạm biệt anh em nha, cần liên hệ em.